Và mọi việc bắt đầu ở sân bay Abu Dhabi, nơi có chuyến bay thẳng duy nhất tới đảo Socotra của Yemen. Tại do tình hình an ninh hiện nay của Yemen, do vậy mà nơi duy nhất có thể tới thăm một cách an toàn vào thời điểm này đó là đảo Socotra. Còn khu đất liền của Yemen bây giờ đang rất bất ổn và tình hình an ninh không được tốt lắm. Và sau một thời gian đợi rất là lâu thì cuối cùng cũng đã chuẩn bị lên máy bay để bay tới đảo Socotra của Yemen. Hãng Air Arabia là hãng duy nhất bay thẳng từ Abu Dhabi tới đảo Socotra. Giá vé bay rất là đắt và có rất nhiều khách du lịch tới đảo này thăm. Đây là sân bay. Cuối cùng cũng tới Yemen. Và đây là đội hình của bọn mình. Và để tới đây thì các bạn bắt buộc phải thuê một hướng dẫn viên du lịch và một lái xe. Họ sẽ lo cho bạn thủ tục xin visa, đặt vé cho bạn. Vé máy bay các bạn không thể tự đặt được trên bất kỳ một trang mạng nào, mà các bạn phải đặt qua tin nhắn WhatsApp của một dịch vụ. Và đây là những hình ảnh về cuộc sống ở đảo Socotra của Yemen. Cũng khá giống so với cuộc sống của các quốc gia Ả Rập khác. Đây là cảnh khu chợ, những người đàn ông mang dê cừu ra chợ bán. Ở đây dê họ nuôi rất là nhiều và họ mang những chú dê này ra chợ để bán, lấy tiền mua các loại thức ăn khác. Đây chủ yếu đàn ông ra chợ bán hàng trao đổi, không thấy phụ nữ đâu. Họ bán dê, con dê còn sống, và bán cả thịt các loại dê, các loại động vật khác. Cảnh trao đổi rất là nhộn nhịp của những người đàn ông. Đây là những quầy hàng bán lẻ, rau quả, quả cà me nữa, chanh, khoai tây. Một sạp hàng rất là đơn giản. Ở đây họ còn bán rất nhiều thịt cá voi khô như thế này. Các bạn có biết là vào những tầm tháng 6 đến tháng 9 là những tháng mùa hè ở đây, là những tháng monsoon, có nghĩa là những tháng gió mùa. Do vậy mà việc ra đánh cá rất là khó khăn, hầu như không ra biển đánh cá được. Do vậy mà họ phải trữ các loại thịt là sấy khô, ướp muối như thế này để ăn dần. Và thịt cá voi là một trong những cái loại thịt mà họ trữ nhiều nhất. Đây là một tảng thịt của cá voi. Cảnh sinh hoạt ở trong các con phố ở đây. Chung nhà cửa ở đây cũng không được khang trang cho lắm, khá là nghèo. Tuy nhiên, như các bạn biết thì là tình hình trong đất liền ở Yemen bây giờ rất là bất ổn, rất là khó khăn. Do vậy mà cái việc đi lại rất là hầu như không thể, chứ đừng nói là tới du lịch. Thế nên là đại đa số mọi người đều tới đảo Socotra này, chứ không vào đất liền. Hoa quả ở đây thì họ không trồng được ở đảo của Socotra này, mà chủ yếu là họ nhập từ đất liền của Yemen về.
Do vậy mà giá cả ở đây khá là đắt. So với mức sống của người dân thì có vẻ không hợp lý lắm. Hoa quả kia rất là đắt. Đây họ cũng bán đầy đủ các loại rau củ hoa quả, không thiếu bất kỳ một thứ gì. Và họ phải mang những cái này từ đất liền vào bằng chủ yếu là bằng đường biển. Tại vì hàng không bây giờ cũng rất là khó khăn, hình như không có chuyến bay từ đất liền. Nhà cửa ở đây cũng khá là đơn giản. Tuy nhiên ở đảo Socotra này mình thấy có một điều là mặc dù là một nơi rất nhiều khách du lịch tới, tuy nhiên ở đây không được sạch sẽ cho lắm. Không chỉ ở những khu phố như thế này trong thành phố mà còn ở những khu có nhiều khách du lịch qua lại nữa chẳng hạn. Họ có vẻ như cái việc giữ gìn vệ sinh ở đây không được chú trọng cho lắm. Đây là nơi bán các đồ điện tử cũ. Có thể họ chỉ bán các loại phụ kiện ở trong cái thiết bị này thôi. Tủ lạnh, máy giặt đều có cả. Nhà cửa ở đây chủ yếu là họ làm bằng các loại đá có sẵn ở đây. Họ lấy về xong họ xây lên thành những ngôi nhà như thế này. Cửa hàng của hiệu cũng không nhiều lắm. Và phụ nữ ở Yemen các bạn biết thì là họ bịt kín tất cả, chỉ hở mỗi mắt ra thôi. Đó, đây là cảnh đường phố, phố xá ở đảo Socotra. Chắc là ở trong đất liền cũng không có gì khác xa là mấy, có vẻ nhộn nhịp hơn thôi. Here is the small station for the buses. Can go that way to the. Is the main street right? Đây là một con ngõ, những đàn ông đang ngồi, có thể là ngồi nói chuyện, ngồi tán dương với nhau. Rất nhiều rác thải. Bên cạnh này là một trường học. Trường học ở đây đương nhiên là họ sẽ phân biệt là một lớp dành cho nam học sinh, một lớp dành cho nữ học sinh. Và các trường học hoặc các cơ sở khác, ví dụ như là về bệnh viện hoặc là những cái nơi khác, đa số đều được tài trợ bởi các quốc gia khác, ví dụ như là Kuwait hoặc là Ả Rập Saudi, chứ không phải là được tài trợ bởi chính phủ Yemen. Có một điều khá là độc đáo mà mình quan sát được ở đây. Đảo Socotra này mặc dù là thuộc Yemen nhưng mà về khoảng cách thì là rất gần lục địa châu Phi, rất gần Somalia. Do vậy mà người dân ở đây cũng khá nhiều người dân mang gốc châu Phi, có khả năng là gốc Somali. Và nếu các bạn để ý kỹ thì các bạn sẽ thấy là cờ ở đây có khác một chút so với cờ của Yemen. Có nghĩa là đảo Socotra này họ có một quốc kỳ riêng. Những cậu bé rất là nhỏ tuổi thôi nhưng mà đã biết lái xe rồi. Và lái xe đi xung quanh đây để bán các loại hải sản. Ví dụ chú bé này đang bán cua, những loại hải sản mà mình đánh bắt được. Trẻ con đây đi làm việc rất là sớm và có vẻ như trở thành người lớn rất là sớm. Ví dụ đứa bé rất là nhỏ mà đã biết lái xe máy rất là thành thạo.
Ở đây chắc chắn là họ không quan tâm tới việc đưa ra quy định về tuổi tác, bao nhiêu tuổi thì mới được lái xe, mà có vẻ như là trẻ con được học từ rất là nhỏ. Không hiểu ở trên bãi biển này có một chiếc trực thăng tới đây để làm gì. Thì mọi người dân ra xem rất là đông, bọn mình cũng tò mò ra xem có chuyện gì xảy ra. Vẫn là mấy cậu bé bán hải sản. Không có chuyện gì xảy ra cả, chỉ có một vài người nói tiếng Nga. Ở đây khách du lịch Nga rất là nhiều, và các bạn có biết không? Anh phi công kia là người Ukraine, tại vì trên áo có cờ Ukraine. Họ đang nói tiếng Nga với nhau, và theo mình hiểu thì đây là những người đi làm phim. Họ tới đây để quay phim, và chắc là họ thuê một anh phi công người Ukraine để đưa họ bay xung quanh đảo. Đây là làng chài, những làng xung quanh cái khu biển này. Ở đây đại đa số người dân đều sống bằng nghề đánh bắt hải sản, đánh bắt cá. Chung là họ dựa vào biển gần như hoàn toàn, tại vì nông nghiệp ở đây không phát triển chút nào. Những làng chài nhỏ nằm ngay xung quanh biển, rất là đẹp. Không chỉ người lớn tham gia vào việc đánh bắt cá mà cả trẻ con nữa. Trẻ con đây cũng vẫn đi học, tuy nhiên cũng vẫn phải làm việc rất là sớm. Ở đảo Socotra còn có những bãi biển hoang sơ cát mịn trắng vô cùng tuyệt đẹp. Ở đây hầu như không có ai cả. Các bạn thấy bốn bề xung quanh đây là đồi núi và những cồn cát. Bên dưới là bãi biển tuyệt đẹp luôn. Mặc dù đây có rất nhiều khách du lịch, nhưng mà có vẻ như là họ tới thăm những nơi khác. Không thấy bãi biển này có người, một điều khá là lạ. Và buổi tối bọn mình cắm trại ngủ ngay ở bên bờ biển. Ở đây an ninh thoải mái, rất là an toàn, không vấn đề gì cả. Do vậy các bạn có thể ngủ bất kỳ ở đâu. Anh đầu bếp này hôm nay không biết nấu món gì cho đội hình ăn. Cùng là món mì spaghetti ăn cùng cá tươi. Ở đây cá rất là nhiều và cũng không quá là đắt. Cá tươi rói vừa bắt từ biển lên. Anh bạn anh vừa mua từ những người đánh bắt cá ở xung quanh đây. Ở đây các bạn có thể mua cá một cách dễ dàng.
Vào bất kỳ một nhà nào họ cũng có sẵn các loại hải sản, chủ yếu là cá, cho bạn mua. Do vậy mà delicious. các bạn có thể thưởng thức các loài hải sản tươi rói một cách rất là thoải mái và dễ dàng ở đây. Buổi sáng hôm sau tỉnh dậy, có một vài người bạn tới thăm. Một vài chú chim. Ở đảo Socotra này có rất nhiều loại động vật đặc trưng ở đây mà các bạn hầu như chỉ tìm thấy ở hòn đảo này. Chính vì vậy, đây là thiên đường của những người mê khám phá và những nhà nghiên cứu về động vật học và thực vật học. Còn đây là cái nơi mà bọn mình sẽ sinh hoạt. Ở đây họ có giếng rất là sâu, giếng để lấy nước. Nước non đây cũng khá là khan hiếm, nước sạch. Điện cũng khan hiếm và ở đây không có internet. Những ngày sống ở đảo Socotra này là những ngày sống gọi là có thể nói là tách biệt với thế giới bên ngoài. Còn đây là toilet vậy, nhà tắm. Được cái mọi cái đều trông ra biển, do vậy mà rất là mát mẻ, nằm giữa thiên nhiên. Những hình ảnh đầu tiên về Socotra của Yemen, các bạn thấy mọi người rất là thân thiện. Và trước khi khởi động thì mình phải vào quán ăn đã ăn trưa. Và đằng sau đây là một chút hình ảnh nữa của Yemen. Còn đây là quán mà bọn mình bây giờ sẽ vào ăn bữa trưa trước khi bắt đầu cuộc hành trình khám phá đảo Socotra của Yemen. Đó là cách chào hỏi của những người dân ở đây. Họ sẽ chào bằng cách chạm mũi vào nhau. Một cách chào rất là độc đáo. Còn đây là nhà hàng bọn mình chuẩn bị ăn một bữa đặc sản đây. Đặc sản đây cũng là một cá thu và một số món ăn rất đặc trưng ở khu vực này nữa. Đây là món đặc sản cơm sốt, một loại rau, đây là những loại rau muối, bánh mì. Cá là món đặc sản của mình, tại vì hải sản là đồ ăn là cái chân rất là thích ăn. Một loại sốt màu hồng, không biết ăn có ngon không. Ở đây họ ăn bốc. Tuy nhiên cá rất là tươi. It's like the sauce of sushi or something else. ايه عادي رجالته ولا عليك طول طالع بس
this one is also nice. It's good. A little bit spicy, but still good. Do you like the fish? Mm-hmm.